Xin kính chào tất cả các bạn. Hôm nay, kênh sẽ gửi đến các bạn những câu chuyện ma có thật. Xin mời các bạn cùng nghe nhé. Và nếu đây là lần đầu tiên ghé kênh, rất mong các bạn đăng ký kênh vừa để ủng hộ, vừa để theo dõi những câu chuyện khác. Và nếu thấy câu chuyện hay, thì xin hãy bấm like, chia sẻ cho người thân bạn bè cùng nghe. Và cũng đừng quên để lại ý kiến trong phần comment nhé. Chúc các bạn có buổi nghe truyện thật là thư giãn. Câu chuyện số 1. Căn phòng lúc nào cũng khóa. Tôi có một người cậu lúc trước làm trong ban bảo quản của nhà thương được vài năm trước khi sự việc xảy ra. Một câu chuyện đáng ghi nhớ nhất vào thời thơ ấu của tôi. Khi cậu tôi kể về sự kinh hoàng mà ông ấy gặp phải vào một đêm, để rồi sau đó ông xin nghỉ việc luôn. Tôi nhớ câu chuyện này rất kỹ vì đó là một dịp hiếm có. Chúng tôi đã năn nỉ ông ấy kể. Lúc kể, ông ấy có vẻ như đang đi vào một trạng thái xuất thần. Giọng của ông trở nên đều đều và ông cố gắng tránh bất cứ sự xúc động nào. Khi mới làm việc tại bệnh viện, ông để ý có một căn phòng đặc biệt trong khu bệnh thần kinh mà không bao giờ dùng đến, và lại cửa phòng luôn luôn khóa chặt. Lúc nào ông hỏi thì giám đốc hoặc là những người làm chung đều nói rằng đừng có thắc mắc, và họ nhanh chóng đổi sang chuyện khác. Đôi khi họ còn giả bộ không nghe ông hỏi và lờ đi. Vào một đêm khuya, ông thay bóng đèn điện ở trên trần nhà ở hành lang, cách căn phòng này không xa. Gắn bóng đèn mới xong, ông vừa leo xuống thang thì bóng đèn mới thay bỗng chớp chớp mấy cái rồi tắt. Ngay lúc này, ông để ý thấy nhiệt độ bỗng nhiên xuống thấp và một mùi kỳ lạ từ đâu tỏa ra khắp cả hành lang như một làn khói vô hình. Ông phải đi ngang qua cái phòng đó về khu vực chính của bệnh viện để lấy một bóng đèn khác. Khi đến gần cái phòng lúc nào cũng khóa, mùi hôi thối bắt đầu nồng nặc. Rồi ông nghe những tiếng lạ lùng quái gở phát ra từ chung quanh cánh cửa đó. Lúc đầu thì có tiếng giống như ai đang hát, nhưng rồi nó trầm xuống với một giọng lầm bầm lạ lùng. Những tiếng kế tiếp ông nghe được mang một nỗi xúc động sầu thương, có lúc như là giận dữ, có lúc thì sợ sệt. Mặc dù không nhận ra được gì, nhưng nó nghe như tiếng bà nội đã qua đời của ông vậy. Minh. Tiếng thân yêu quen thuộc khóc lớn. Cứu bà Minh, chỉ có con mới cứu được bà. Bà ở đây nè, nhanh lên Minh, hãy nhanh lên. Lúc đó cả người đều lạnh ngắt. Ông thấy thật bối rối. Chuyện này làm sao mà xảy ra được? Bà nội đã chết hơn 20 năm rồi mà. Lúc đó người cậu lớn tuổi của tôi tự nhiên sụt sùi khóc như một đứa trẻ. Đằng sau giọng nói cầu cứu của bà nội, ông còn nghe được một tiếng kỳ quặc, giống như tiếng cười giễu cợt từ một âm thanh không thuộc thế giới này. Như là có một lực lượng nào thúc đẩy. Ông đi đến định mở cửa phòng, nhưng khi vừa cầm cái nắm cửa, ông ngửi thấy mùi cháy khét rất khó chịu nơi bàn tay của ông. Và nó đã để lại một vết thẹo lưỡi liềm mà ông phải mang theo cả cuộc đời, như một sự nhắc nhở đau lòng. Sau đó, cái nắm cửa bắt đầu tự động vặn tới vặn lui, rồi đến cả cánh cửa rung rinh thật mạnh. Tiếp theo là tiếng đập và đá trên cánh cửa dữ dội, như có ai đó ở bên kia cánh cửa đang cố gắng phá tung cửa để đi ra.
Dưới sự việc như vậy, ông biết rằng mình phải rời khỏi chỗ này ngay lập tức, nên ông chạy nhanh như bay xuống hành lang, không thèm quay đầu lại. Ở sau lưng, tiếng cười kỳ quặc càng ngày càng vang lớn hơn. Khi chạy ra khỏi đến được bàn làm việc của nhân viên y tá, ông ngã quỵ xuống đất và ngất xỉu. Khi tỉnh dậy, mọi người đứng xung quanh đều ngạc nhiên không hiểu chuyện gì đã xảy ra cho ông. Khi người y tá đến săn sóc vết bỏng, ông đã kể lại những gì ông vừa chứng kiến. Không ai dám đi một mình đến hành lang đó để dò xét, nên người giám đốc đã phái 2 người làm việc đến đó để xem tình hình ra sao. Khi trở lại, một trong 2 người được phái đi không nói gì hết. Anh ta chỉ đi thẳng đến nơi máng áo, chụp lấy chiếc áo khoác và lặng thinh đi thẳng ra cửa. Còn người thứ hai nói rằng không có chuyện gì xảy ra hết. Chiếc thang vẫn còn để ở hành lang như cậu tôi đã để, và bóng đèn thì vẫn cháy sáng như bình thường. Vài hôm sau, người được phái đi xem xét để rồi phải nghỉ việc luôn, gọi điện thoại cho cậu tôi và nói với cậu tôi rằng ông ta cũng có một kinh nghiệm giống như vậy, nhưng chỉ khác rằng tiếng của người nói bên kia cửa là tiếng của người anh của ông đã chết từ lâu. Và ông cũng nghe được những nỗi xúc động ào ạt không sao diễn tả được từ bên kia cánh cửa. Sau khi nghe xong, cậu của tôi quyết định xin nghỉ việc luôn. Khi đến gặp người giám đốc để đưa đơn thôi việc, thì cậu mới biết là mình đã bị đuổi ngay đêm hôm đó, và ông còn bị cảnh cáo rằng không được nói chuyện này với bất kỳ một ai. Câu chuyện số 2: Căn phòng ma. Viết theo lời kể của một người quen hiện sống tại Massachusetts, USA. Câu chuyện này do một người bạn gửi đến cho Tám Tạng. Nha Trang có nhiều thắng cảnh và cũng là nơi nghỉ mát của rất nhiều người Việt Nam. Những bãi biển với các trắng phao chạy dài mấy cây số thu hút biết bao nhiêu người. Đi về hướng bắc của thành phố, chúng ta sẽ thấy nào là Tháp Bà, Hòn Chồng, Bãi Dương và nhiều thắng cảnh khác. Dãy Hòn Ngang ngay tại Đồng Đề, nơi có đèo Rù Rì, tạo thành hình dáng của một cô gái nằm xõa tóc chờ đợi người yêu, đã ăn sâu vào tâm trí của người dân Nha Trang với câu thơ của một chàng lính nào đó ở Đồng Đề: Anh đứng ngàn năm thao diễn nghĩ, em nằm xõa tóc đợi chờ anh. Tôi được sinh ra ở một nơi cách thành phố Nha Trang vài chục cây số về phía bắc Vạn Giã, Vạn Ninh. Đó là nơi má tôi đã sống suốt thời niên thiếu của mình. Tôi có một chú ruột là chú Nam và một người bác dượng, chồng chị của ba tôi, sống ở Nha Trang. Vào các dịp Tết, ba mẹ cho chúng tôi về đó chơi để chúc Tết bà con và ngắm cảnh phố phường trong ngày Tết. Vào mùa hè năm 1970, tôi đậu tú tài 2 và thi đậu vào Đại học Duyên Hải tại Nha Trang. Tôi rất mừng vì sẽ được học về những gì mà tôi hằng yêu thích, hải dương học. Gần đến ngày nhập học, ba tôi đem gửi tôi ở nhà bác dượng để cho tiện việc học hành. Ở đó thì tôi chỉ cần đạp xe đạp 15 phút là đến trường đại học. Nhà dượng tôi nằm gần ngã ba của một con đường nhỏ, và con đường Phước Hải dẫn xuống chợ. Ba mẹ tôi nói là bác ấy mua căn nhà này giá rẻ mạt, chỉ bằng nửa giá trị thật sự của nó mà thôi. Nhà có 3 tầng. Ở tầng trệt thì phía trước bác mở tiệm may, phía sau làm phòng khách. Tầng lầu 1 có 3 phòng ngủ, phòng cho 2 vợ chồng bác, còn 2 phòng kia là phòng của con gái và 2 cậu con trai. Tầng 2 thì chỉ có 2 phòng. Một phòng phía trước được khóa kín, còn phòng phía sau để trống. Tôi được bác cho ở căn phòng trống này. Bác dượng bắt tôi hứa
là không được đụng chạm gì cái phòng phía trước cả. Tôi nghĩ rằng có lẽ bác ấy cất giấu những món đồ quý báu trong phòng này. Tôi hứa ngay và rất vui mừng vì mình được tự do một mình một phòng trên một tầng lầu riêng biệt. Tuần đầu ở đó, tôi phải dọn dẹp chỗ ở và vào trường để nghe hướng dẫn nội quy và các sinh hoạt ở trong trường. Lại còn phải đi thăm các phòng thí nghiệm tại Hải Dương Viện Nha Trang, nên tôi mệt nhoài cả người. Khi tối đến là lên giường ngủ say như chết. Sau đó, mọi việc đã vào nếp nang và tôi quen dần với nếp sống này. Ban ngày đi học, chiều về cơm nước xong, nói vài câu chuyện với hai bác rồi lên phòng học bài vở. Vào những ngày Chủ nhật, sau khi đi lễ về, tôi cùng mấy anh chị con bác Dược đi cine hay đi dạo vòng bờ biển. Mọi việc diễn ra êm đẹp cho đến một đêm thứ Bảy. Đang nằm trên giường đọc truyện tiểu thuyết của Quỳnh Giao, tôi nghe có tiếng nói thì thào từ phòng bên vọng sang. Tôi nghĩ chắc bác tôi lên phòng để tìm kiếm cái gì đó. Nhưng 15 phút sau, tiếng thì thào vẫn vọng ra. Tôi tò mò hé cửa nhìn xem có ai bên đó không. Tôi thấy cửa phòng vẫn khóa và tiếng nói bỗng nhiên im bặt. Tôi lấy làm lạ, nhưng cũng trở vào phòng của mình và tiếp tục đọc sách, và đã thiếp đi lúc nào không biết nữa. Sáng hôm sau, khi đi dự lễ ở nhà thờ Phước Hải về, bác Dượng tôi không có đạo, nên chỉ có tôi và anh chị cùng với tôi đi lễ mà thôi. Tôi gặp riêng bác cô tôi và nói: "Đêm qua cháu nghe có ai nói chuyện thì thảo phòng kế bên, nhưng khi cháu ra coi thì không thấy ai cả." "Chắc là cháu mơ đó thôi, chứ gia đình bác ở đây mấy năm nay có gì đâu. Thôi đi ăn sáng đi, và nhớ đừng nghịch ngợm gì cái phòng bên đó nghe chưa." Tuy không hài lòng với câu trả lời của cô tôi, nhưng tôi vẫn vâng dạ và đi ăn sáng rồi đi chơi. Vào những ngày sau đó thì không có chuyện gì xảy ra, và tuổi trẻ dễ quên, nên tôi cũng quên mất sự việc này. Nhưng lại đến đêm thứ Bảy, trong khi đang nằm đọc truyện, thì tôi lại nghe tiếng xì xào bên phòng vọng qua. Tôi là thằng nổi tiếng nghịch ngợm ở nhà nên rất bạo. Tôi lắng tai nghe, và khi chắc chắn rằng là mình không nghe lầm, tôi nhẹ nhẹ bò ra cửa sang phòng kế bên và ghé mắt vào ổ khóa nhìn vào trong. Trong phòng tối đen như mực, chẳng thấy gì hết. Ngay cả tiếng thì thào lúc nãy bây giờ cũng im lìm. Trở về phòng với tính lì lợm của mình, tôi lại hứa là sẽ tìm ra sự thật của căn phòng đó. Hôm sau, tôi lại đem chuyện này nói với bác trai. Nhưng tôi chỉ nói quanh là cháu nghe tiếng động ở phòng bên. Chắc có ai đó đột nhập vào nhà, muốn trộm đồ hay sao đó. Bác tôi nạt ngang: "Mấy con chuột nhắt đó, chứ ai mà vô nhà. Nó chạy rầm rầm và cắn nhau chí ché suốt đêm. Cháu chưa quen nên khó ngủ. Từ từ rồi cũng quen thôi. Mà nè, cháu phải nhớ là bác dặn không được phá phách gì cái phòng kế bên nghe chưa?" "Dạ, cháu nhớ ạ." Tôi trả lời, nhưng trong lòng nghi ngờ là có cái gì bí ẩn mà các bác muốn giấu tôi đây. Tôi đợi cơ hội để tìm hiểu sự bí mật trong căn phòng kia. Khổ nỗi là căn phòng luôn khóa kín, và cái chùm chìa khóa thì bác trai luôn giữ theo trong người. Nhưng rồi cơ hội đã đến. Một hôm Chủ nhật, hai bác đi dự đám cưới đến khuya mới về. Tôi lục đục một hồi rồi đi ngủ. Đến nửa đêm, tôi xuống tầng dưới để đi tiểu. Bật đèn lên, tôi thấy chùm chìa khóa nằm trên bàn gần bộ salon. Cơ hội tốt cho tôi rồi. Đi tiểu xong, tôi vơ ngay chùm chìa khóa rồi nhẹ nhàng lên lại lầu 2. Thì mang tiếng là gan cùng mình, nhưng cũng hơi run run khi đút chìa khóa vào ổ và mở phòng kế bên. Tôi bước vào trong phòng. Phòng trống không. Chỉ có một bàn thờ nhỏ với hình phóng to của một cô gái trẻ đẹp và một bát hương
với đầy chân nhang cắm ở trong đó. Trên tường có gắn một bóng đèn kiểu cọ và một công tắc ở gần cửa ra vào. Trên trần nhà có treo một quạt máy cũng còn hơi mới. Ngoài ra không có gì nữa. Tôi đứng quan sát một lúc rồi trở ra khóa phòng lại và đem chìa khóa trả về chỗ cũ. Tuy không tìm được những gì mà mình muốn thấy, tôi cũng tạm thỏa mãn với chính mình. Tôi là thằng gan lì chẳng sợ gì cả. Có lẽ bác tôi nói đúng cũng nên. Tiếng động có thể do một con chuột gây ra mà thôi. Nhưng luận cứ đó chỉ đứng vững có một ngày thôi. Đêm sau, tiếng thì thào lại nổi lên. Tôi lắng tai nghe coi đó đúng là tiếng chuột không. Không, rõ ràng là tiếng người mà. Tôi đi ra đến cửa thì tiếng nói lại im bặt. Chắc là ai muốn phá mình đây. Tôi tự nói với mình như vậy để tránh nói đến từ ma. Không sao, tôi chưa từng sợ ma mà. Nó có làm gì được tôi đâu chứ. Tôi vẫn đợi một cơ hội khác để tìm ra sự thật. Vào một sáng chủ nhật, khi đi lễ về, tôi thấy chùm chìa khóa để trên tủ mai ở nhà ngoài. Chắc bác trai đi sửa soạn tiệm để quên ở đó. Trong khi mọi người ăn sáng, tôi ra trước tuột lấy cái chìa khóa phòng, rồi chạy ra tiệm làm chìa khóa gần nhà, nói làm gấp cho tôi. Chỉ 10 phút sau, tôi đã có trong tay một cái chìa khóa mới. Tôi trở về nhà và mai thay, mọi người vẫn bận bịu ở dưới bếp. Tôi gắn trả chìa khóa vào chỗ cũ. Xong tôi thảnh thơi lên phòng mình, giấu cái chìa khóa trong áo gối. Tôi nghĩ là mình sẽ sớm khám phá ra được điều mình muốn biết. Tôi dự định là phải đợi đúng vào lúc mà tiếng thì thào trỗi lên thì hành động. Đêm đó, khoảng 11 giờ 30 khuya, tôi nghe tiếng thì thào nổi lên. Nhẹ nhàng, tôi bước tới cửa phòng, đút chìa khóa vào, xoay nhẹ và đẩy nhẹ cánh cửa. Tay thì bỏ cái chìa khóa vào túi quần và bước vào bên trong. Không thấy ai cả. Trên bàn thờ có 3 cây nhang đang cháy dở gần hết. Chắc là bác trai đốt hồi chiều. Tôi bước lại gần bàn thờ, nhìn cho rõ hơn cái hình ở trên đó. Đang nhìn thì tôi cảm thấy có vật gì chạm vào phía sau cổ. Với phản ứng tự nhiên, tôi dùng tay hất nó ra và quay lại nhìn. Trong bóng tối, tôi lờ mờ thấy một sợi dây thừng, một đầu cột dính vào cái quạt, còn đầu kia là cái thòng lọng đang đu đưa hướng về phía tôi. Tôi nhớ rõ là lúc bước vào, đâu có thấy nó đâu. Thấy nó hướng về phía mình, tôi lấy tay hất ra và nhanh chân phóng ra cửa. Nhưng cái thòng lọng nhanh hơn là tôi tưởng. Nó quàng vào cổ tôi từ phía sau và siết lại. Cái dây tự động rút dần lên và kéo tôi hõng khỏi sàn nhà gần như nửa thước. Tôi bị nghẹt thở, phải cố dùng 2 tay để gỡ sợi dây nơi cổ ra. Vô ích, nó siết rất chặt, tôi không tài nào gỡ ra được. Tôi nghẹt thở quá rồi, mắt tôi bắt đầu trợn trắng lên và tôi phải há to miệng để hít thở. Trong giây phút này, tôi nghĩ chắc sẽ bỏ mạng với cái dây này rồi. Tai tôi yếu dần và tuôn dần khỏi sợi dây nơi cổ. Đột nhiên, tai tôi chạm vào sợi dây thẻ bài có thánh giá bằng ngà mà tôi luôn đeo trên cổ. Bà tôi đã mua thánh giá này cho tôi lúc tôi chịu phép thêm sức. Nó đã được chính thức Đức Giám mục làm phép. Tôi nhớ lại mẹ tôi thường nói, khi nào gặp ma quỷ thì cầm thánh giá và đọc kinh, tinh kính thì sẽ thoát được sự hiểm nghèo. Với sức lực cuối cùng, tôi thọ tay vào ngực, nắm cây thánh giá ra và dí vào sợi dây. Trong đầu đọc thầm mấy câu kinh. Thật không ngờ, cái sợi dây tuột khỏi cổ tôi, trút lên cái quạt rồi biến mất. Tôi rớt xuống sàn nhà một cái bịch. Tôi lồm cồm đứng dậy và chạy một mạch xuống lầu, không nghĩ gì đến việc đóng cửa phòng lại. Bác trai nghe tiếng động và thấy đèn sáng ở dưới nhà bèn xuống coi. Thấy tôi ngồi hốt hoảng co ro ở góc salon liền hỏi:
Bộ có ai té hả? Bắt nghe cái rầm mà. Khuya rồi, sao cháu còn chưa đi ngủ? Cháu, cháu đi tiểu bị vấp ngã hả? Cháu ngồi đây một chút rồi sẽ lên ngủ. Tôi nói dốc bác. Bác trở về phòng, còn tôi vẫn ngồi co ro ở phòng khách. Nào dám trở lên đó. Rồi tôi thiếp đi lúc nào không biết. Khi bác trai dậy mở cửa tiệm, thấy tôi nằm co ro ở trên ghế, bèn đánh thức tôi dậy. Bộ cháu ngủ ở đây suốt đêm hả? Tôi chưa kịp trả lời, thì mặt bác tôi chợt biến sắc. Bác lượm cái chìa khóa nằm ở trên sàn. Nó đã rớt xuống đó khi tôi ngủ quên. Bác gằn giọng. Cái chìa khóa cửa phòng ở trên đó phải không? Dạ. Tôi cúi đầu lý nhí trả lời. Bác tôi chạy trở lên lầu. Tôi vội vàng rửa sơ mặt mày, rồi quơ lấy sách vở dòng đi học. Tôi sợ chạm mặt bác vì sự thất hứa của mình. Đến chiều vừa về tới nhà, tôi đã thấy cái vali của tôi được để sẵn trước cửa tiệm, và cô tôi đang đứng chờ ở đó. Thấy tôi, cô nói. Cháu don't biết được gì rồi chứ. Cháu không thể ở đây được nữa. Cô dẫn cháu sang nhà chú Nam ở thôi. Thế là tôi dọn sang nhà chú Nam ở đường Trần Quý Cáp. Chú tôi là sĩ quan huấn luyện viên trong trường sĩ quan hải quân Nha Trang. Gia đình chú cũng chỉ đủ ăn đủ mặc thôi. Nhà chú là một căn nhà gác gỗ. Vợ chồng chú ở phòng dưới, còn tôi và hai con trai nhỏ của chú chiếm tầng gác. Tầng này không có ngăn ra, tuồn luôn từ trước ra sau. Nhưng không sao, miễn có chỗ ở là tốt rồi. Nhất là tôi không phải chạm trán với con ma thần vọng là êm rồi. Chiều hôm sau, cô tôi lại thăm. Hai cô cháu ngồi nói chuyện một lúc, rồi cô tôi hỏi. Đêm trước, cháu vào phòng trên đó phải không? Dạ. Tôi trả lời, rồi kể cho cô biết việc tôi suýt chết vì sợi thòng lọng ở trong phòng đó. Các bác đã dặn cháu rồi, mà sao cháu chẳng chịu nghe lời bác vậy? Bác trai á, vì sự an toàn của gia đình, đành phải đuổi cháu. Để cô kể cho cháu nghe đầu đuôi câu chuyện, thì cháu sẽ rõ lý do. 5 năm trước, gia đình cô từ Sài Gòn chuyển về đây để làm ăn. Trước đó thì bác trai đã có nhờ người quen dò hỏi mua giùm nhà ở nơi thuận tiện để mở tiệm mai được. Họ nói có một căn nhà đang đè bán với giá rất rẻ. Bác trai vì nôn nóng nên cũng không tìm hiểu gì cho kỹ, nên nhờ họ mua giùm. Sau đó, gia đình bác chọn về ở. Chỉ một tuần sau là cả nhà đã nghe tiếng thì thầm nói chuyện ở trên lầu 2 rồi. Bác trai bèn đi hỏi dò hàng xóm thì biết ra sự thật. Căn nhà bị ma ám cả 4 năm rồi. Cô gái đầu lòng của người chủ nhà đầu tiên đã treo cổ tự giận chết trong căn phòng ở trên lầu 2, vì ba mẹ cô ấy nhất định không bằng lòng cho cô ta lấy một anh bạn học nghèo. Và từ đó hồn cô ta chiếm cứ căn phòng đó và phá rối người ở trong nhà. Gia đình cô ta phải bán nhà đi chỗ khác ở. Căn nhà này đã đổi chủ mấy lần rồi. Ai ở được một thời gian cũng phải bán tháo để đi thôi. Hai bác rất sợ, nhưng bao nhiêu vốn liếng đã bỏ hết vào tiền nhà rồi. Có muốn đi cũng không có chỗ mà ở. Đành phải liều ở lại, chứ biết làm sao đây. Nhưng mà hàng đêm, nó cứ rì rầm và gây ra những tiếng động dị thường ở trên đó. Bác trai không có đạo, nên ông ấy đi thỉnh thầy cúng về để tế hồn cho nó. Ông thầy Pháp và bác trai cúng bái rì rầm ở trên đó cả buổi mới xong. Khi thầy Pháp về, bác trai mới cho mọi người biết là bác đã hứa với hồn ma của cô gái là sẽ dành riêng căn phòng đó cho cô ta và sẽ cúng bái nhang đèn cho cô ấy. Chỉ xin cô ấy đừng phá gia đình nữa. Từ đó, cô ta không phá gì nữa. Không biết bác trai kiếm đâu ra cái hình của cô ta và đem phóng to ra về để trên bàn thờ. Chỉ có mình bác trai là ngày ngày lên nhang đèn ở trên đó, chứ gia đình chẳng một ai dám bước lên lầu 2 cả. Vì tôi là con cháu ở trong nhà, nên hai bác để ở phòng kế bên, nghĩ là chắc cô ta cũng để yên cho tôi. Nào ngờ, vì tính tò mò mà gây ra đại sự. Hôm qua, bác trai phải lên đó xin lỗi.
và hứa là đuổi tôi đi để cô ấy vừa lòng. Rồi cô nói, cháu cũng đừng trách bác trai nha. Từ đó về sau, mỗi khi có dịp tới thăm gia đình tôi chỉ dám lảng vảng ở nhà dưới mà thôi, và không bao giờ dám ngủ lại đêm cả. Cho đến bây giờ, mỗi khi hồi tưởng về cái đêm hôm đó, tôi vẫn cảm thấy rợn rợn cả người. Câu chuyện số 3: Căn nhà bên kia đều rù rì. Ai từng sống ở Nha Trang trước năm 75 cũng biết đoạn đường từ Ninh Hòa về Nha Trang rất ít dân cư cư ngụ dọc theo khoảng giữa của đoạn đường này, nhất là khu vực gần Nha Trang, vì một bên là núi đá của dãy Trường Sơn, một bên là biển sâu rộng, đất đai khô cằn trắng bạch, cây cối hoang còn mọc không muốn nổi, nói chi là dùng để trồng trọt. Mặt đất cũng như sườn núi, được bao phủ bởi những bụi cây thấp rậm. Thỉnh thoảng ta có thể thấy một vài mảng sườn núi được khai phá để trồng chuối. Có lẽ chỉ có cây chuối mới chịu nổi cái khô cằn khắc nghiệt của đất đai và thời tiết ở đây. Hai bên đường, thỉnh thoảng mới thấy một mái nhà tranh ẩn hiện sau các lùm cây. Ta có thể thấy chung quanh nhà là những bụi chuối, và đằng trước có những dàn cây như thanh long leo. Thanh long cũng là một đặc sản của vùng đất khô cằn này. Nếu ai ghét sự ẩm ướt của mưa mùa thì có thể rất thích thú được sống ở Nha Trang khô ráo như này. Hoàng dạy học tại trường trung học Lê Quý Đôn, một trường có tiếng ở miền Trung này. Những ngày lễ hay chủ nhật, chàng thường chở vợ đi chơi các danh lam kỳ tích trong vùng để ngắm cảnh và cũng để xả đi những mệt nhọc sau những ngày làm việc. Hơn nữa là hai vợ chồng son, nên không phải lo lắng về con cái gì cả. Vợ chàng cũng là một cô giáo dạy ở một trường tiểu học trong thành phố. Cả hai rất mê đi chơi xa trong những ngày nghỉ. Họ thật là hợp tính nhau. Một ngày lễ trùng vào thứ Bảy. Ngày xưa người Việt Nam làm việc 6 ngày tuần, gần đây mới 5 ngày một tuần. Vợ chồng Hoàng quyết định đi chơi vùng Dục Mỹ để thăm suối nước nóng ở nơi này. Suối nước nóng nằm cạnh quốc lộ 21, nên du khách không phải băng rừng lội suối gì cả. Cuộc đi chơi thật thích thú. Suối này được tạo thành do các mạch nước ngầm sâu phun lên từ các khe đá nên rất nóng. Họ cũng như các du khách khác mua trứng gà bỏ xuống các khe suối đá và chờ trứng chín để ăn. Mãi mê chơi và ngắm cảnh, nên mãi đến 6 giờ chiều, vợ chồng Hoàng mới dẫn xe ra quốc lộ để trở về lại Nha Trang. Tới Ninh Hòa thì đã gần 7 giờ, nên họ quyết định vào một quán ăn làm một bụng trước khi tiếp tục lái xe về. Ăn uống xong xuôi, cũng đã gần 9 giờ tối. Hoàng chạy xe chậm chậm để vừa hóng cơn gió mát của buổi tối thổi vào từ biển đông. Ngày mai là chủ nhật, nên có về nhà trễ cũng chẳng sao mà. Trời cũng đã khoảng gần 10 giờ đêm rồi. Trên trời chỉ có toàn những ngôi sao lấp lánh. Đường vắng hoe, không có một chiếc xe nào ngoài xe của vợ chồng Hoàng. Trời gió hay hay rất mát. Vợ chồng Hoàng trò chuyện với nhau về buổi đi chơi. Thỉnh thoảng họ cười rộ lên vì thích thú. Khi xe còn cách đèo rù rì khoảng chừng 5 cây số, thì bỗng nhiên cái xe kêu bập bập vài tiếng rồi tắt máy. Hoàng cố đạp, nhưng cái Honda vẫn chỉ rặn được vài tiếng rồi im bặt. Chàng xuống xe xem lại buri, dây nối, và lại đạp thử. Chiếc xe vẫn nằm lì ra đó. Ngó quanh chẳng thấy một bóng nhà nào cả. Chẳng lẽ phải dẫn bộ xe hơn 10 cây số để về nhà sao? Giờ này các chỗ sửa xe cũng đã đóng cửa cả rồi. Không còn cách nào khác, Hoàng đành dẫn xe dọc theo đường hướng về phía Nha Trang, nơi mà cả một vùng ánh sáng tỏa lên, sáng cả một vùng trời.
Hoàng đang dòng dỗ dẫn xe đi, bỗng nghe vợ la lên. Anh ơi, có nhà ở đằng trước kìa. Hoàng hướng mắt theo tay vợ chỉ và thấy ánh đèn lấp lánh chiếu ra từ một căn nhà ở bên đường. Không quen đi bộ, lại phải dẫn cái xe nặng nề, vừa mệt vừa khát nước, nên Hoàng tỉnh cả người, như buồn ngủ mà gặp chiếu manh vậy. Hai vợ chồng vội dẫn xe vào gõ cửa. Một cụ già chừng hơn 60 mở cửa mời cả hai vào và kêu vợ mang nước trà ra đãi khách. Hai ông bà cụ dáng dấp ốm yếu nhưng có vẻ mặt hiền hậu. Họ hỏi thăm vợ chồng Hoàng vì sao lại lang thang ở trong đêm tối như vậy. Hoàng kể cho ông bà cụ nghe về tình cảnh của mình và xin nghỉ mệt một chút rồi sẽ lên đường. Ông cụ nói: Bây giờ đã hơn 10 giờ rồi, mà hai cháu dắt xe về tới nhà Trang chắc cũng gần sáng. Cháu nhắm có dắt xe qua được đèo Rù Rì không đó? Thôi cứ ngủ tạm ở nhà hai bác đi, sáng rồi về cũng đâu có muộn gì. Hoàng nghe tới đèo Rù Rì thì đã ớn. Lại nghe đồn rằng trên đèo này có nhiều cô hồn chết uổng lắm. Thì không tin vào các chuyện này, nhưng vì sợ và mệt nên chàng đồng ý xin hai cụ cho nghỉ lại đỡ một đêm. Ông bà cụ nhường cho vợ chồng Hoàng cái giường gỗ ở nhà trên, còn họ xuống ngủ ở chõng tre trong căn bếp. Vì mệt mỏi sau cuộc đi chơi nên vợ chồng Hoàng đặt lưng xuống là ngủ ngay. Cho đến lúc tiếng gà gáy gần đó đã đánh thức Hoàng dậy. Chàng coi đồng hồ, đã gần 5 giờ sáng. Chàng đánh thức vợ dậy đi rửa mặt. Thấy cái giường của ông bà cụ vẫn còn buông màn. Hai vợ chồng không dám đụng chạm mạnh, sợ làm họ tỉnh giấc. Sau đó Hoàng móc bóp lấy 500 đồng, đặt lên cái bàn gỗ, rồi lấy cái tách trà chặn lên để gió khỏi bay. Chàng nói với vợ: Ông bà cụ chắc cũng không khá giả gì, coi như mình trả công cho lòng tốt của họ em nhé. Xong chàng dắt xe ra đường và thử đạp máy. May quá, cái xe nổ giòn như chưa từng trục trặc gì cả. Chàng đèo vợ chạy chậm chậm, hưởng cái gió mát mẻ của buổi sớm ban mai. Khi về đến chợ Đồng Đế, Hoàng ghé xe vào một quán cà phê mở cửa sớm, kêu một ly cà phê sữa cho vợ và một đen ở cho mình. Vợ chàng đột kêu lên kinh ngạc: Anh làm gì mà sao lưng áo anh toàn lọ nghẹ không vậy? Hoàng nhìn ngoái lại thì đúng là toàn là tro than dính đầy ở sau lưng. Quay sang vợ chàng, cũng thấy sau lưng nàng toàn là màu đen của than. Em cũng thế, chứ đâu riêng gì anh đâu. Hai vợ chồng lo phủi bụi than và tự hỏi sao lọ nghẹ lại bám đầy trên lưng họ được. Lúc đó, chị chủ quán vừa bưng 2 ly cà phê ra, liền lên tiếng: Tôi đoán chắc là anh chị ngủ nhờ ở căn nhà bên kia đèo phải không? Đúng rồi, sao chị lại biết hay vậy? Vậy thì thôi rồi, anh chị lại bị hai con ma chết cháy cho ngủ nhờ rồi. Vợ chồng Hoàng tái mặt hỏi lại: Chị nói gì? Ai là hai con ma chết cháy vậy? Chị chủ quán ôn tồn kể: Số là năm ngoái, cái nhà của hai ông bà cụ ở bên kia đèo Rù Rì một khoảng bị cháy lụi trong đêm. Ông bà cụ đang ngủ nên bị chết cháy ở trong đó. Họ không có ai thân thuộc, nên người ta đào chôn họ ngay sau cái nhà bị cháy đó. Từ đó đến nay, thỉnh thoảng có người được họ mời vào cho ngủ nhờ qua đêm. Và sáng ra, thấy mình nằm trơ trọi trên nền nhà cháy quang đó. Có lẽ anh chị dậy sớm, nên chưa thấy mình nằm trên đất đó thôi.
Vợ Hoàng mặt tái mét, miệng nam mô liên hồi. Còn Hoàng thì không tin chuyện này cho lắm. Uống xong ly cà phê, chàng lái xe quay trở ngược lại phía đèo rù rì. Vợ chàng thì sợ hãi, luôn miệng khuyên chàng nên quay về Nha Trang. Nhưng Hoàng cứ thẳng một mạch về hướng đêm qua. Một lúc sau, chàng cảm thấy tay vợ bấu chặt vào vai mình. Miệng nàng ú ớ. Anh coi kìa, đúng rồi, cái nhà trái kia kìa. Thôi, mình quay trở lại đi anh. Không nói một tiếng, Hoàng quành xe ngay vào ngôi nhà trái, mặc cho vợ chàng ngồi chết điếng ở phía sau. Dựng xe xuống và đi vào chỗ căn nhà. Chàng xám mặt vì thấy chiếc bàn gỗ bị cháy hơn một nửa, và tờ 500 đồng nằm trên đó vẫn được dằn bởi cái tách nám đen. Tờ 500 bay phần phật vì gió thổi mạnh, như nhắc nhở cho vợ chồng Hoàng là cái chuyện ngủ lại đêm qua ở đây là thật. Và câu chuyện của chị chủ quán là không phải là chuyện bịa đặt. Vợ chồng Hoàng là nhân chứng cho một câu chuyện có thật này. Bước ra phía sau mấy bụi chuối, hai cái mộ nằm chơ vơ không nhang khói, cỏ hoang mọc trùm lên cả mộ. Hoàng là một giáo viên nên động lòng trắc ẩn. Chàng nói với vợ lấy tờ 500 ở trên bàn, chạy xe ra chợ Đồng Đế mua bó nhang và ít hoa quả về đây. Còn chàng thì sắn quần áo ra sức nhổ hết mấy cây cỏ dại trên hai nấm mộ. Khi vợ chàng mang nhang và hoa quả về tới nơi thì hai cái nấm mộ đã được dọn sạch sẽ. Vợ chồng chàng đặt hoa quả trước mộ, rồi đốt nhang cắm xuống đất trước hai ngôi mộ. Hoàng nói nhỏ với vợ: tội nghiệp cho họ em nhỉ, không có con cái nên không ai hương khói cả. Nếu khi nào mình có dịp qua đây, anh nghĩ mình nên ghé đốt cho họ một nén hương như em. Sau đó, vợ chồng Hoàng lái xe ra về, trong lòng thơi thới vì mình đã làm được một việc tốt cho người khác. Tuần sau đó, trong nhà Hoàng bắt đầu lại có sự lạ. Đêm về khuya, có tiếng lệch kịch ở dưới bếp và trên phòng khách. Vợ Hoàng tỉnh ngủ hơn nên thường bị các tiếng động này làm cho thức giấc. Vì là phụ nữ nên tuy nghe mà nàng chẳng dám ra xem, chỉ nằm nghe mà sợ một mình. Cũng chẳng dám đánh thức chồng vì sợ bị chồng chê là nhút nhát. Tuy thế, vì đêm nào cũng nghe nên một sáng chủ nhật, nàng đánh bạo nói với chồng: Anh có nghe tiếng động lạ trong nhà mình mỗi đêm không? tiếng động gì vậy? Hoàng lơ đãng hỏi. Tiếng lệch kịch trong bếp và trong phòng khách đó mà. Ôi, mấy con chuột nhắt mò ăn đó mà. Để anh mua mấy cái bẫy chuột về đặt là em ngay đó mà. Và hôm đó, Hoàng đi mua 3 cái bẫy chuột về cho vợ gài vào ban đêm. Nhưng đâu cũng vào đấy, tiếng động lệch kịch vẫn xảy ra hàng đêm. Một đêm nọ, vợ Hoàng thức giấc và buồn tiểu. Tuy sợ, nhưng chẳng lẽ kêu chồng dậy dẫn đi. Nàng xuống đất, xỏ chép đi xuống bếp. Hoàng ngồi bật dậy vì tiếng hét thất thanh của vợ mình. Nhìn không thấy vợ trên giường, chàng chạy vội ra ngoài phòng khách. Cũng không có nàng. Chạy xuống nhà bếp. Vợ chàng đang nằm sóng xoài bất tỉnh ở trên sàn bếp, nước đọng vũng ở trên sàn. Hoàng bế vợ lên giường và lấy dầu gió thoa thái dương cho nàng tỉnh lại. Hoàng lấy quần áo thay cho vợ, và lúc sau vợ chàng tỉnh lại. Nhưng cặp mắt nàng vẫn như thất thần, nhìn giáo giác chung quanh như tìm kiếm cái gì đó. Vậy mãi nàng mới tỉnh hẳn lại, và rồi ôm mặt khóc thút thít. Hoàng hỏi một hồi, nàng mới dám kể: Em buồn tiểu nên xuống bếp để đi. Ai dè khi tới bếp, em thấy bà cụ già ở căn nhà trái đang đứng nấu nước. Bà quay nhìn em là em sợ quá, la lên rồi té xỉu luôn.
Hoàng không tin lắm vào lời vợ, cho rằng nàng bị ám ảnh bởi cái đêm ngủ nhờ tại căn nhà cháy, nên tâm thần không ổn định. Nhưng để trấn an vợ, chàng nhỏ nhẹ nói: "Thôi em ngủ đi. Nếu sau này em còn nghe tiếng động á, thì kêu anh nha." Đêm đó trôi qua mà không có sự cố gì nữa. Đêm sau đang ngủ, Hoàng bị vợ la dậy, nói thì thầm vào lỗ tai mình: Đó, anh có nghe tiếng lịch kịch ở trong phòng khách không vậy? Hoàng lắng tai nghe. Quả thật, đúng là có tiếng lịch kịch ở trong phòng khách thật. Chàng bắt đầu tin lời vợ mình. Tuy thế, là đàn ông nên chàng không đến nỗi sợ chết điếng như vợ mình. Chàng trườn nhẹ xuống giường, rón rén bước ra phía phòng khách. Thật ngoài sự tưởng tượng của Hoàng, ngồi lù lù ở trên cái ghế là ông bà cụ ở căn nhà cháy hôm trước. Họ đang thủng thỉnh nhâm nhi 2 ly nước trà bốc khói. Vẫn với dáng điệu hiền từ, họ đưa mắt nhìn Hoàng. Thì rợn cả da gà, Hoàng vẫn cố lấy giọng hỏi: Tại tại sao hai bác lại về đây ạ? Chào à, ở đó lạnh lẽo quá, nên hai bác đánh bạo về đây cho được ấm áp hơn. Và lại, hai bác thấy vợ chồng cháu là người nhân đức, nên hai bác nghĩ chắc các cháu chẳng chấp gì hai bác đâu. Nhưng vợ cháu rất sợ sự có mặt của hai bác trong nhà này lắm ạ. Nó là đàn bà nên yếu bóng vía lắm. Hai ông bà cụ có vẻ lo âu. Một chút sau, ông cụ lên tiếng: Hai bác xin lỗi, đã làm phiền đến vợ cháu. Hai cháu là người có lòng nhân, nên hai bác xin hai cháu đã làm ơn thì làm cho trót. Bác xin hai cháu làm ơn cho hai bác một lần nữa có được không? Hai bác cứ nói, nếu không ngoài khả năng thì cháu sẽ cố gắng thực hiện điều hai bác muốn ạ. Cháu hãy xin các sư đến mộ hai bác, làm một lễ cầu siêu cho hai bác là xong. Hai bác vì chết quan nên chưa được siêu thoát. Ai có lễ cầu siêu thì mới có cơ hội đầu thai được. Cháu hứa sẽ làm cho hai bác một lễ cầu siêu vào cuối tuần này. Cháu hơi tò mò một chút, xin bác cho cháu biết tại sao hai bác lại chết oan vậy? Ai gây ra cái chết cho hai bác? Đêm đó hai bác đang ngủ say trong nhà. Một xe đò liên tính chạy ngang. Anh lơ xe lên mùi cột lại hàng hóa. Anh ta hút thuốc và búng tàn về phía lề đường. Chẳng may tàn thuốc bay lên nóc nhà bác, và mái nhà bắt lửa. Vì đang say ngủ nên hai bác bị chết cháy trong nhà. Tuy là chết oan và anh lơ xe đã gây ra sự cố, nhưng xét cho cùng anh ấy đâu có cố ý đốt nhà bác, cho nên hai bác không có ý báo thù anh ta. Thôi cháu đi ngủ đi, và nhớ xin hai bác lễ cầu siêu nha. Nói rồi, ông bà cụ từ từ nhạt nhòa đi. Giữ đúng lời hứa, vợ chồng Hoàng lên chùa xin các sư đến chỗ mộ ông bà cụ, dựng một đàn cúng giải siêu. Từ đó về sau, không ai còn bị mời vào ngủ trọ ở căn nhà cháy nữa. Nhà Hoàng cũng trở lại yên tĩnh như xưa. Thỉnh thoảng có dịp đi qua đó, vợ chồng Hoàng vẫn ghé lại thắp một nén nhang và nhổ các bụi cây cỏ hoang mọc trên mộ cho họ. Hoàng còn làm hơn thế nữa. Mấy năm sau, chàng nhờ người cải mộ, đốt lấy tro cốt, rồi gửi vào một ngôi chùa gần đó. Chàng nói với vợ: Mình đã làm ơn thì làm ơn cho trót nha em. Buổi nghe truyện hôm nay xin được tạm dừng lại tại đây. Tạm biệt và xin hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện khác.